chào tất cả mọi người. Mình là Lực, công ty Inox Nghệ thuật BQ. Website của mình là inoxngethuat.com. Thì hôm nay mình sẽ tư vấn cho các bạn là sao để cắt vật liệu inox rất là hiệu quả. Bởi vì khi chúng ta cắt được inox hiệu quả thì chúng ta sẽ có được cái bề mặt rất là đẹp, và từ đó chúng ta có thể hàn lại và đánh bóng để tạo ra những cái sản phẩm tuyệt vời. Thì đây là một cái mẫu mà mình đã cắt, và khi mà chúng ta ghép nó lại thì nó rất là khít. Và sau đó chúng ta sẽ tiến hành hàn nó lại. Và chúng ta mài bóng, mài cái mối hàn để từ đó tạo ra được một cái sản phẩm tuyệt vời. Thì để cắt inox thì tại trên thị trường sẽ có 3 phương pháp cắt inox. Thứ nhất đó là chúng ta dùng đá cắt. Thứ hai chúng ta dùng cưa đĩa, và thứ ba chúng ta dùng cưa vòng. Thì ứng với mỗi phương pháp nó sẽ có những ưu nhược điểm khác nhau. Ví dụ như đá cắt thì chúng ta sẽ cắt rất là nhanh, rất là rẻ, nhưng mà ngược lại cái vết cắt sẽ không đẹp. Cưa đĩa thì chúng ta cắt đẹp nhưng mà chi phí cắt nó sẽ cao. Còn phương pháp mà hiệu quả nhất đó là phương pháp dùng cưa vòng. Chúng ta dùng cưa vòng có nghĩa là nó sẽ gồm có một cái sợi dây nối lại tạo thành vòng tròn và chạy trên cái máy cưa vòng. Thì để mà lựa chọn được cái lưỡi cưa vòng hiệu quả thì chúng ta phải chú ý đến những cái vấn đề sau. Câu hỏi được đặt ra là cái vật liệu mà làm cưa vòng là vật liệu gì? Thì hiện tại trên thị trường đã có hai loại vật liệu để làm cưa vòng, đó là loại M42 và M51. M42 là loại lưỡi cưa chuyên dùng cho thép và inox thường, còn loại M51 là dùng cho inox cứng và những cái loại chuyên dụng đặc biệt cứng. Về lưỡi cưa vòng thì thông số quan trọng nhất của lưỡi cưa vòng đó là số răng của lưỡi cưa vòng. Thì với loại cưa vòng thì nó sẽ có những cái số răng, ví dụ như là răng 2/3, răng 3/4, 5/8, 4/6, 10/14 hoặc là 14/18. Thì số răng, cái thông số mà càng lớn có nghĩa là số răng nó sẽ càng nhuyễn. Ví dụ như 3/4 có nghĩa là nó sẽ gồm có một đoạn gồm có 3 răng trên 1 inch và một đoạn 4 răng trên 1 inch. Khi mà số răng càng thưa thì cái lưỡi cưa vòng đó sẽ sử dụng cắt những cái inox đặc, còn lưỡi mà càng nhuyễn thì nó sẽ cắt inox rỗng. Thì loại mà răng mà cắt inox rỗng người ta sử dụng là răng 5/8 hoặc là răng 10/14. Còn nếu mà mỏng, inox mỏng còn 5 cm thì dùng cho răng từ 14/18. Và trên cái lưỡi cưa khi mà bạn mua nó sẽ có hiện rõ rất là thông số răng. Ví dụ như cái lưỡi này là răng 3/4 chuyên dùng để cắt những cái loại inox đặc. Còn về máy cưa thì bạn có thể lựa chọn được máy cưa vòng mini hoặc là máy cưa vòng loại lớn. Thì máy cưa vòng mini thì thông thường nó sẽ sử dụng răng nhuyễn và bản lưỡi cưa là bản 13. Đây là loại cưa vòng mini. Bản của lưỡi cưa này là 13, còn số răng thông thường là số răng 10/14, có nghĩa là gồm có 10 răng trên 1 inch, và đoạn thứ hai là 14 răng trên 1 inch, đoạn thứ ba sẽ là 10 răng trên 1 inch, đoạn thứ tư sẽ là 14 răng trên 1 inch. Thì người ta thường gọi cái loại cưa mà có số răng là như vậy là lưỡi kim hoặc là loại cưa Pimentel chuyên dụng cho các inox. Rồi, cảm ơn các bạn rất nhiều.